thấy tội gì vậy? Sáng nay ta đổi bao đá trôi sạch cái trên tài sạch chưa, y khúc này ngập chạy khúc này ngập mênh mông luôn kìa. Ê, tôi để vẽ rồi, này phải chơi số 1, đạp siết ra. Yếu quá là tắt. Chưa mà. Ủa, này còn chưa tới mình đâu. Mình còn cao lắm. Cao. Mình mong đại hải luôn. Phải đẩy con cơn mưa lớn sáng à, với nãy là tận giờ đứng nó ngập rồi kìa. Đi xuồng ngon hơn đi xe. Giờ điện nước rồi. Rồi giờ phải được phải không thôi là phải cứu nó mấy xe kia giờ đó đồ. Lấy cái đầy dù đó ta đạp ra không được. Để cho tiêu lên. Dữ gà. Thò thằng chân ra bên này luôn mà. Mình chứ không ngập đâu hả? Không còn nói mình đâu. Nó mới tới chỗ kia, nó mới tới chỗ kia. Tại bốn chỗ nó không ngập tên được chứ mà. Ờ, sao mình chạy khỏe. Lắng mình đi ra. Rồi nước luôn. À, nó coi trên lề á, lề cũng đỡ. Mấy xe máy nó đi trên lề không à? Sao? Mẹ. Mình còn bơi được. Mấy bốn chỗ nó thấp nhũng nó còn bơi được, nó mình sợ gì? Nó có chỗ đó là ngập nhất. Nước xuống kìa. Ôi giời ơi. Xuống thấy mà lên luôn quay nào. Không? Tới mưa liền không? Lên luôn ra khó không ta? Lên luôn mày móc đầu ra đây. Đó,